quá hay chưa? Nhìn bỏ muối được phải không? Bỏ cái mục của quá. Bỏ đây chen nó lúc kia đó. Chưa bỏ muối đâu. Bây giờ bỏ muối lên quá. Thôi thôi thôi, con nặng. Để mai muối không lấy ra. Qua không có cắn cái gì. Bỏ thêm đá rồi nữa. Khoan. Đấy kia, đúng. Đó, cái bỏ đây như phô mình nhỉ. Đá thêm rồi. Thank you.